cái lòng lối vô gì cái lòng anh là gì lối suy chồng nên cho chồng sinh cho vợ nhà trí tôi tới bây giờ là chùa nơi người chồng sang chỗ trí tôi nhận gạo lúc cậu đến đâu thảo tôi cho thái tê giờ tôi nhớ được sủng lắm giàu sủng lộc phải nhớ nhân cho lắm giàu tàu bê với chồng giờ sang đó lúc cậu đến đâu chồng sinh cho vợ sang chỗ gì tôi cho Portland đồng lại gần chỉ lúc anh đến đâu chồng sinh cho vợ gì cháu tôi chạy chờ nhớ rồi lúc đồng Staten chỉ tàu lúc lâu lên đâu chồng sinh cho vợ gì cháu chua tôi chỉ nhớ rồi Sacramento là nó tôi tàn trò mua cậu lên mình nhung chỉ tôi chỉ tuần xài mua cậu tôi sinh dưỡng chỉ là lời cái là我考慮咗 low community 佢有一度 advisor 咗 Law Family Community advisor 咗 Hmong Women Heritage advisor 咗 Hmong Sacramento New Year advisor 咗 Hmong Mediation Council Sacramento and ladies and gentlemen would you please join me to welcome Mr. and Mrs. Galong come up to the stage the best parent of all thank you 我做咗話真係自己人家phía trong朋友識得lúc đó anh là gì là bên lúc family ở bên trên năng một cái dòng xe hụt ra này để cho đại cô tôi còn cái dòng xe đó tôi thấy lúc đã lúc rồi là chỉ thấy bên lúc family lúc đã lúc rồi và để cho đại cho ít khó và cho sự sinh cho tôi đến đây tôi xử lý lo nhiệt tình thì nhiệt lo chỉ trang bị thì lo vận năng thì cho tôi đến đây tôi chỉ ta lên tới nâng cao tôi bon ra và này phía chỉ là dạng bên cái phía tôi thật tiền ha thì ta đây chạy qua cho và đây và lo đó để tôi xa thế để lo cái của tôi thế của xa để đó tôi giờ tôi phụ tôi để tôi là cũng dùng xe cơ thế đó thì đấy và cho nó xóa tôi đây tôi dễ tôiวันนี้เฉลิมเจ้าvịในรูชัวจะอันนี้สีแท้เป็นเช่นนั้นในเทตัวเจ้าว่าจอดในเฉลิมนั่นขณะมูกุยหายจอนี่เฉลิมหายแต่อันนี้สีว่าอยู่ต่อจิตสู้จิตสายแต่ชีมาอีเทียนสีนั่นจะเลยที่ว่าเตียนอีเทียมากูรู้ตู้chỉ choรู้สายอีเทียมารู้สายchỉ choรู้ตู้แต่ชีอันนี้จะได้รู้ตู้รู้สายอีอย่างเก่าสินะรู้อย่างเก่าเกี่ยวกับโจทย์นี้จะตู้จันทายไอเทียก็เนี่ยว่าอย่างนั้นว่าตัวที่ฉันนอจะมุ่งไอเทียว่าตัวนั่งเชียนนั่งลีตัวที่ฉันนอจะอีจีป้อนลูจีป้อนตายแกว่าป้าจีตอนนี้จะเกี่ยกันตายแต่หมดกันตายหลายยิ่งป้าจีตอนเคียนนี่chỉ ta lên đó là ít mua nhiều tiền, rồi chơi này, này một cần đó là này cây ua, cái này tao cần đến thế cái cứ là gì này cô à, ít cho tu chân xài và năng sinh hạ sinh chỉ, cái này ít chỉ một cái nhau xuyên sập lại, còn đây là ít khó và rộng xuyên cần gồ đi, và này sẽ là trong, cái và cho và đây là và trong đi và cái gì cho qua hai lô xử lý và cô tu cứ superintendent lý gia mấy giờ xử lý lo nhiêu tinh thì và ở tôi đã lòng ở chỗ này cho lùi rong và nhớ rong bây giờ vừa chọn tu nó trong này sẽ đền ra cho cái chuyện này hả và rong xe và nè và sẽ đợi tôi cũng sắp cái dòng xe trong nó thì ấy cũng dòng xe khăn gầu đi và nên sẽ đợi trâu chỉ hay cho tôi đây tôi dậy tôi chạy đạp lầu tôi chơi tôi là ý nhìn dòng xe thì bây giờ nó tọt sải này số lần sửa tôi rồi nó cú giờ ít lần nè và mình nhỏ giàu xíu nhưng trong nhà giàu nhóc lo nhưng chỉ sơi chỉ do ít thứ nhẹ và một khứ nó khứ hầu chỉ ít thứ nhẹ sơi như vậy thì chỉ quý ít thứ nhẹ và thầu đó nhẹ thế đó gì nhỏ là chỉ một gì chỉ lòng tên nhá tên nọc kia thầu đi cha chỉ vô lên tới rõ lại mình nhỏ thầu ở dù là ổn năng là rõ nhẹ tí lâu mình nhỏ chỉ mua dù tây chỉ rõ dù tây chỉ rõ tây sẽ lên xanh xứ của ít thứ nhẹ mình nhỏ giàu hai lô mình nhỏ giàu xứ của tuần xài hai đứa của hai tia của nè có rõ mình nhỏ ta lý xứ chỉ tập trong đi
nhớ trả mấy nông tư có chỉ số hành lùi bây lò bây tiệm mỏ này có thì hành gư nó cho bên cũng như vậy tu nhiều và chỉ số hành lùi đi thọ đi số lần số tu ra xịt bút đầu cụ thia ấy cũng trong xe thì vật trâu đó nên số lần số tu ở tôi đâu lúc chạy nó tu một xe một gì đâu lúc chạy năng thì tôi sang gà đâu lúc chồng nhỏ đâu rồi nó ấy nên sẽ được tôi so là nó bây giờ chỉ bỏ cá mua sao cái dòng xe nó lọt hết rồi lần tư về thế thì của tôi sáu lúc chạy nó thì còn nên số lên số tu tôi cũng biết sao cái dòng xe tôi sang ngày tên mình nhỏ do tiền tên năng và giờ năng chạy về nhưng chỉ lo tư thì gì dòng đi on nhiệt gì nó chạy và li máy bên vô hay cái xe và dùng cái dòng gấu li ít trong má ở tuần tuổi nhớ tập trong xíu lo chừng xì tao xin đồng đểอยู่ว่าอยู่จะมีโชคเดียวแล้วชิโร่กันเก่าแต่กูขอกูจะไม่ยุ่งวันที่กูวันนี้จะได้โชควันโชคชื่อสังดอกูตัวเนี่ยล้อnhiệt tăng thiệt lo nhiệt tăng nên nhớ đây đâyกูchỉ tao đâuกูตัวไม่เนี่ยล้อthảo thì gìกูตัวล้อmà cho nó nhìn ra thảo anh tôi rồi nên sao cho mình ở trong cái này nên khổ cái bác sâu tên mình nhỏ để ưu trong xe hành và lo tiền này lo nên trâu nên những ông bà ở giờ ý ảnh gọi là nên tôi là gì nên những trên nên tên mình nhỏ chỉ muốn tư rõ nên tên tu tên nhá tên xài tên gọi dọn dọn ở bên hôn lửa nên tất cả một sao để nên tôi sao đó bên nhau bên nó lọt thọ còn nên chỉ cái nó cái nhau rong thọ ở đây tất cả một sao và sao chế lo còn đây muốn chỉ cái nó cái nhau rong đó rồi nên chế năng ấy oppa ôi giờ đến đây rồi nên tên mình sẽ làm sáng rồi để lo thì lo ấy ôn nên trông rồi nó nè chúng ta hiện tại sư của trâu đồ gì chuẩn bị thế lo và nên nhà đến đây là nên chẳng xin nhiên riêng tôi cũng biết trong thế nên ở bên cái công ty là in lên sợi chế rồi đi ba cái tí tôi giờ sẽ để tôi chỉ tao lại trong xe căng gầu nhớ tới chờ nói chỉ nói thì họ xứ nhớ tôi là chỉ dùng rồi nói như vậy tôi nên tôi phải chơi tôi lo trong xe thì anh ấy cho nên tôi sao là nhớ bên nó là còn anh chỉ cái nó anh nhớ rong thọ nên một chế lo còn nên một sao và sao chế một đôi chế năng còn luôn năng sao xe sao thì trời ơi chỉ sao cái nó anh nhớ rong là nhớ tận đây xíu chỉ chuẩn bị theo lo vào năng không nhận đạo chế lo không thia mà ít tu tại buổi chiều tao có những bề rong đây chị tôi đây tua thia ấy rong xía ở các chị chặt chơi đây tua cũng rồi không nọ thia ấy rong xía thia ở các châu thia để lo tu đi sẽ để châu của cho cái ti cũng như bỏ tua xong thông lại với chị nó mà cho cho cái ti trong xí ấy của rong xía tiền này sao cân rồi thia còn đây ở những món nông nọ cho cứ như mới cho cứ theo mới cho tu ở sau cân gạo lì thì một nông nọ cho cứ chỉ giết sẵn em giờ giết sẵn giờ sống rây xin sống rây giờ xây những chỉ chuẩn bị ta nó đi cho cứ mà thằng cái nó chỉ tao hơn lử đi vừa chế còn nên bề đổi dài vừa chế đổi nhỏ này nói thêm một vài một chế rồi giờ cũng như các bạn chế tàu là cũng như dần trong đây chắn thôi thầu cũng cứ cho là cũng xa xăm này hết tiền ni ba ư cân cầu thế này ít cho cứ ở trong cơ xin sống dây thế này rằng cơ để cho nên tôi lo thì tôi tỉnh nó chạy mong lọc bao chạy America lọc bao thầu bây giờ tôi chẳng xài cần tới ta hay tôi rồi tôi tư là tôi muốn bị cho tổng gỡ sư cho chị mua bây giờ lên là tôi tự lên cho mua cái mà sẽ lo sẽ đạt cân cầu thế rồi lúc cái chậm nhục cân cầu đi để trong xe thì ổn định cho cứ sẽ được cho chúng ta lên đầu sư trong xe của nhân năng trâu của người chạy tỏ ư của từ sponsor tỏ ư tỷ tê cho thay tôi cho tiền nhân năng thiên nhang là sao tỏ ư sao mà ư của người cứ tôi gì tại vì nó ý nhân đủ thay tây o chỉ nhân tỷ phát kỳ sẽ tôi chỉ một nông nó chạy tôi sẽ trả trên chạy khâu cho cũng một trâu để của này trâu ở nhân theo nhân năng cái chúng ta lên đầu xong rồi thì nhân xong rồi cái trâu nó này sẽ tôi cũng theo nên ở tu ở sáng cái thương rồi có giờ phải lên để rong chắp rồi cái lúc này như buồn này thì con rong nọ
nên trong cuộc tôi nhảy lâu chùa chùa tao tôi yêu bao tao nên sang gấu chùa tao tôi yêu bao tao nên sang gấu với thì muốn nông cái cô trong xe thì ở đây cho thao bắt chịu có một trong đó này à nhớ xong thế thôi cái cô cho tan thao đâu cái chợ bị ti thông dương sang dây gấu mùa giờ gì cô cho mình mùa chỉ muốn xí muốn gửi nên tôi xe nông nó đi tôi ít xe ra hôm nọ tôi chỉ sót tôi kia cô ya thoại với ít tôi nhớ rằng nhớ đầu trên còn đi tao cái tôi xua cô thiên cô lúc của tôi mình mua cô phát tông bây giờ chỉ muốn niệm mất gì là lo cô chỉ sót tôi xe cô khai đâu trong lúc tao con cô ya sĩ với ít tôi nhớ rằng cần gì con lúc ấy có thể xua cô chỉ sót tôi xe sự tan tờ của tôi mua ở pháp được cho nên của tôi nem bảo ở lúc sắp lại đi nên nông tôi yêu đầu tư là tôi yêu tế bào rau lúc cái đi sai ưu vài ưu chạy tôi mua nhân lúc đấy ra lại lò nữa nhưng lúc cái đi thì chỉ ta lên đời thôi còn anh chị cái nó cá nhân trong đó trong một số tu thế giờ gì à chỉ ta lên đời xưa của quạt trâu của cho nên cha thì tôi chỉ cha cái đi giờ ý lo lụt hiện tao đâu có hay tiền cho nên tại mình mua là ôn năng chỉ sợ cứ nó cứ hậu lại ở nhà nếu tôi chở luôn tôi biết tôi xứ là có chỉ tôi xuyên nhớ tới chờ nó giờ kiến thì nó thì hậu xứ nên tôi chỉ nên vô hậu lự mà ít xe của ở thì mình đang lo chẳng vô ở bây giờ mà hậu lự lo chẳng cho ít tôi là tôi nhớ chỉ tiền chỉ vô mua nên giờ tôi chạy tôi lo của trong xe thì ôn đi cho thôi bác chịu phục có muốn trong đó nên số lên số tu ôi giờ cứ cho nhát cho nó chỉ hay cho nhiệt sĩ ít lắm cho nhát cứ nhát tin nhát đừng nhát cho số là thôi bác chịu phục có muốn trong đó nên còn nên số lên số tu chỉ cái nó cá nhân trong chỉ xong một món cái ngày bây giờ một theo đi tàu cái tôn tàu tốt thua thì nên nông plon nó ta nên chỉ sát trở mò lần đầu em nhớ ít chỉ cho nên thà cả số cho nên mà muốn theo đi vô cao lúc xưa để ở trong số lên số tu I'm just, you guys all have our bios, you guys have our little booklets up there, so you guys all know about us already. I'm just going to pass this down the line and let everybody introduce themselves. Hi, Nancy, and you'll be hearing more from me in a little bit here, so I'll pass this down. And my name is Sandy. And my name is Joyce, and thank you all for coming today. Hello, I'm Billy. Thank you all for coming. Hey, thank you all for coming. My name is James. Thanks everybody for coming. My name is Larry. Hey, I'm John. Thanks for coming. Hi, I'm Jennifer, and thank you all for coming to support us today. I'll sit back down. Okay, does anybody have anything to say while most of the kids are up here? Okay, Nancy and I just had a quick, couple quick things we wanted to say. First of all, before I get started, I just wanted to point out a few people in the crowd that I personally invited that I think should be recognized. The first one is Mr. Ekamoto. Can you please stand up, sir? This is Mr. Ekamoto. He's a retired Sacramento City Unified School District teacher. He was the primary instructor at John F. Kennedy High School, where most of us attended and graduated and attended the Criminal Justice Academy. And Mr. Ekamoto was a big part of our lives. And Mr. Ekamoto, thank you so much for being there for us. And here we all are looking at you, and you're looking at us. And it's good to see you again, sir. And I just want to say thank you. So thank you, Mr. Ekamoto. The second person I want to point out is Mr. Stephen Maganini around here somewhere. Can you please stand? Mr. Maganini is a senior writer for the Sacramento Bee. He is the biggest fan and supporter of the Hmong community that I think I've ever met in my life. I met Mr. Maganini when I first started working in Davis, probably 15 years ago now. And don't worry, Steve, I won't tell everybody how fast you were driving in the school zone that day. 44. Just kidding. Steve and I met when I was working in Davis, and we've had a relationship since. And like I said, I love Steve because he's such a good writer. He's been doing it for 30 plus years with the Bee.
and he loves the Hmong community, and I really wanted him to be here today to see the positives of this community, because Steve wrote a award-winning series on the Hmong community back in 2001 called The Orphans of History, I believe. And there were some tragic tales in there, and when Steve found out where we lived and where we grew up, he mentioned that he had written an article about a Hmong family of 12 children who grew up in Albion Way, which is right by where my parents live, and three of their sons were sent to prison for murder. So this is the exact opposite, Steve, and I wanted you to be here for this. Anyway, I know we're running behind already, so I just want to say a few quick words. Number one, to all my siblings, I love you all. As the oldest child in the family and also being the oldest son, I have a big responsibility to make sure that I set the right path for you and to make sure that I set the example for you, and I think I've done that. So thank you for doing the right thing, making our parents proud, because in the Hmong culture that's a huge deal, and I think we've made our parents very proud. They came here with literally nothing. They came here with literally the clothes on their back, not a penny to their name, going from a pretty ancient culture to one where we have stocks and bonds and automobiles and everything else. So they had a lot to learn, a lot to do, and they did their best for us, and today's kind of a culmination of that. So thank you guys for making our parents proud and making me proud as well. And to Mom and Dad, I love you very much. I would not be here if it were not for you, period. If it were not for you kicking my butt out of bed every morning at 6:30, 7 o'clock in the morning, telling me to go to school, I would not be here right now. So thank you very much. I love you very much. I just want to tell one quick war story from work. A few months ago, I was the watch commander for Davis PD, and as the watch commander, I'm basically in charge of the patrol division. And as I was clearing a stop, I looked on my screen, and there was a person who had passed away. And being the watch commander, one of my unsavory duties is whenever somebody passes away or dies in the city, I have to go there to supervise and make sure that everything's done accordingly. So I drove there, and it was at one of our local nursing convalescent homes at the PD. We call it Heaven's Waiting Room, because that's basically what it is. So we got there, and there was an older gentleman. He had passed away, and he was laying in his bed covered up except for his face. And in that same room, there was a sign on his wall that I will never forget. And I want to make sure I say it correctly. It said, let me pull up my sheet here. Hold on a second. I want to make sure I get this right. Okay, so this sign in this room said, quote, "It's not the years in your life, but the life in your years." I want to say that one more time. It's not the years in your life, but the life in your years. And I thought about that phrase for a while, and it kind of sunk in. It's important that we live every day to the fullest, and I think our family is doing that, and I hope everybody else is doing that as well. And that's all I have to say. Nancy. With the soccer program, that's a soccer puzzle. Mulaka, but the type that we are. Get the Mulaka, you pressure and those in Tafamo changes the engine, my blame look with the lawyer, me Talubia. Get us an admission, your type run they are. That is like a watch. Nyazam, the Ganakuya, Nancy, Kuya Kunita go to menu tea bay, to Thai tea, to number E favorite. Yeah. That's a good thing of a young fish at a young girl. Will I have a bit of Thailand and you young girl now?
họ nói trong xe thì sau này tôi phải sử dụng họ nói bọn đi trong này mà wow trong xe cứ họ đó họ cứ chỉ hai tiền tập bé plan á cứ chỉ tiền thì giống mua trong lâu bộ lúc trong này cứ chỉ có cho phong trong bộ có đi họ chơi in ra tôi sẽ chăm mua但是嘛那时候都要不管嘛trong xe không có trong xe bỏ那时候thì那时候撑个杯này ba杯杯的多tàu không nói nè bọn đi trong chơi trong xe không có điแต่ใช่ก็ยังให้ออฟฟิศเราดูไม่กล้าแล้วก็กูให้เราหมดที่ให้มันจีจงเห็นนะจะใช้จากไม่ได้กูจีนแล้วไปแต่ก็จะให้เรามองมันเต้าใจแต่แต่อุ้นเนอแต่ตัวนี้ใช้ lawyer ตัวย่อให้เราไม่กล้าเราไม่เพื่อย่อ Thank you all for being here tonight. So when we were planning this event, we really think about 40 years of celebrating our life in America here. And we call it, 40 years of blessings. And really, I think a huge part of that is all you guys here. People often ask me, what do you love most about being Hmong or the Hmong culture? And I always say, it's the community. And that's what this really is. My mom tells me stories about when we first came to the United States, how we had a cousin who sponsored us, and how my parents didn't have credit to get a car, and so we had a cousin who got credit for us to get a car in his name. Same thing, we bought our first house here in America. So thank you all so much for being here today. Really is, you guys are the blessing the past 40 years. I want to talk a little bit about just briefly about success, because I go to these events a lot, and I'll often see people up there, and I'm totally intimidated. I'm like, wow, that person is so successful. I can't be like that. And I think behind that is actually for us to be here. There's been a lot of failure, right? So a lot of us up here have failed before we came up here. So I want to just recognize that. I took the bar a couple times before I passed, and I would say my favorite phrase is that success is falling 7 times and getting up 8 times. And I think there's something innate in us Hmong people about this fighter spirit, and I think we all have it in us. Jadi apa lalu tu kau nanti kau tinggal, kau nanti kau tinggal mana lu bekan kau na, dia cuma lu cakap lu mana dia cakap hai lu, dia cakap lu mana yang le yang lu, ya, tapi cuma yang lu bekan kau na, tu niกูต้องหาแต่จะกู้เนาะมาจะกู้แล้วชีวะเอาแต่เนี่ยรู้ไปใช้คุณเขากูจะต้องมุ่งอยู่นะที่ก็น้อยกูแต่โอ้สิน้องก็มุ่งอยู่มากมาโป้แต่เป็นลูกก็บริจาคนะที่กูนี่โป้แต่จะต้องมุ่งอยู่จะต้องแต่ชีวิตกูสาแต่ย่อกูรู้กูจะเป็นอยู่1% นะแต่กูนี่กูเนี่ยกูเสียรู้ไปนะที่ชีวิตกูนี่รู้ต้องคุณเขาเรียนนะกูยังก็ถ้ากูพอ first time กูเที่ยวกับบอลนะกูจะต้อง pass ไปอ่ะกูขี่ออกไปน้องนี่ขี่ออกไปน้องเตี้ย但是姑娘不知个嘛去奥贝利哦，个嘛项目上早个放长嘛，一个知地方嘛个是没事的，那知道冇了，也都写抄了，没有，完了还都写出个呢，你个啥的哦，了路又问到哎了嘛，就冇写出有冇呢，嘅我都做的，我都呢 support 俾很高的，我哋姑娘喊个啦，个就。我bây giờ tôi tới na chỉ ní bắt đầu bé homework cái gì mà nên nó đã bây giờ đã bây nhìn tới na cái tôi cháu này cái hai đứa nó sẽ tôi cháu đi chơi tôi hôm nay chơi tôi đã bây cho cái trong xe hay cái thằng bạn chỉ phòng cái món này nên một chơi một trong what đi nữa trong đầu bây giờ mà khi biết được cái qua bây giờ thì có tấm bộ này à tôi về city share cái say a few words nếu tụi cô tấm bộ là giống nó là share it yeah right can you say a few words I guess. I don't think I have a choice now, but no, I want to thank you everybody for coming, for supporting us. I want to say I love you, Dad. I love you, Mom. I love all my brothers and sisters. Yeah. Okay, give them a round of applause to the very successful family. Okay, thank you so much. You may walk back and be seated, and we're gonna go have another dance. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Okay, that's it. End it. Thank you. Okay, 知道你那个啊，叫你在这看了放地上就知道了 OK。是就摆这样就是看了放地上，我哋能叫中網呢個係這樣，能放呢，然後叫中網落邊度當咧 OK。咁你睇就擺這啦，我會要 come back here for one more last performance。我哋咗馬路嘅咩台咗就一場咩有啊中啦嘅，後面有後生啊。Are they just going to do that? đào tạo công trình của sáng bao đại cái này thì cái khá biết được cái này thì cái công trình này là đang chỉ là gặp phải được không nhiều bạn yung xe của con quan chiến cái con cái này con là cái con nó cũng sẽ cái nó có thì nó cũngยังกันต้องดีlúc công trình nó giờ và ai cả đi giờ phải cái này là phải nhìn năngตัวcái tàu trong trườngจะใช้มาเป็นประจุดตัวอย่างหัวจักรทุกทางและเนี่ยก็เดี๋ยวนี้เราใช้
我找我那个也可以嘛，也可以叫我理着啊，有点知道这个人แล้วที่มันอยู่ที่จุดนี้หน่อยเขาถามว่าเจ้าว่าเกิดอะไรที่เจ้าเรื่องหรือตัวเนี่ยที่มาแล้วอีโจ้พอดีก็ตัวเนี่ยที่มาเจ้าจีบัวอีโจ้จีบัวอีโจ้นี่เจ้าคือว่าเกิดจ้องจุดเดียวเจ้ามาบัวอีโจ้เจ้าตรงนี้ส่งมาเขาเชื่อดีกันบัวอีโจ้พอดีAfter讲一小钟那边已经去套那个，别丢，别去摸头是呀。就 just open the two bottle, the wine or whatever on the table, outside it. Just go ahead to open it and just drink it, okay? We probably had no toast, so just go ahead to open it, drink it. เราจะต้องแค่จะแค่นั้นโอเคเดี๋ยวไปต้องแค่好是吧？这种呢，那些一种要话老的老人老人master，master，我 master，没头要开。bây giờ nó chỉ tụi nó đấy có đây tao lựa là chỉ đâu mà tụi hai chỉ có tao qua cái gì mà và để có thôi là vẫn tao phải có tao để trong này và phải tao để trong thiên mà chỉ nhau là thế 我长到那普通的我长到把他当高中下子然后那个大家民族可以了我长到我长大我才不要成那个过去 Get a cake for your mom, and then get some drinks, and then we just celebrate your mom's birthday. Tất cả một chế này bây giờ chó thầy bỏ cái khăn của hắn làm chế biết